Hôm nay nhà thông minh Home Tech xin giới thiệu với các bạn cái bộ còi hú báo động mất điện dành cho các cái khu nhà xưởng, các cái kho đông lạnh và các cái vựa nuôi tôm thủy hải sản. Thì với cái thiết kế cho cái âm thanh to cũng như là bền, khác với cái loại rẻ tiền trên thị trường bây giờ là rất cái bộ báo động mất điện rất là nhỏ, thì cái còi hú này là một cái mẫu mới nhất. Mình đang đấu trực tiếp vào điện 220V. Khi nào mà nguồn điện dự phòng nó, ví dụ đây, mất cái nó sẽ có còi hú. Trên thân của cái còi hú báo động mất điện này có nút tắt mở, khi bạn không dùng để có thể tắt đi, để có chung là tiết kiệm pin. Ở trong này có một cái viên pin dự phòng để có thể kể cả trong cái trường hợp mất điện khác thì cái còi này vẫn sử dụng được. Xin cảm ơn các bạn.